萧炎终于抵达各方势力云集的古域，菩提古树的峡谷竟然出现了兽潮一焚炎谷唐镇率人前来声援，让天妖皇族别的兽潮围攻，一时伤亡惨重。Tỉnh táo lại, Tiêu Viêm nhận ra vừa rồi mình đã bị lạc lối thì lẩm bẩm nói, không hổ là bồ đề cổ thụ, loại ảo cảnh chân thật như vậy mà cũng có thể tạo ra, khiến cho người ta không thể nào phát hiện. Nói xong, Tiêu Viêm liền hít sâu một hơi rồi nhìn vào cái cây khô héo trước mắt. Bất chợt, anh ấy thấy một chiếc lá rơi xuống. Cầm nó trên tay, Tiêu Viêm nhìn thấy trên chiếc lá kia truyền tới hình ảnh của những đồng đội của mình, họ đang bị ảo cảnh vây khốn. Nhìn về phía cái cây, Tiêu Viêm chợt gằn giọng quát, rốt cuộc ngươi muốn làm gì? Đối mặt với tiếng quát, cái cây kia đột nhiên lay động. Sau đó, một luồng ánh sáng lóe lên, hư không xuất hiện một thân ảnh hắc bào toàn thân tỏa ra hào quang sáng chói. Loại khí tức này, Tiêu Viêm cảm nhận được, cho dù là Tiêu Huyền cũng phải kém xa. Bất chợt, anh ấy trong vô thức lẩm bẩm nói, đấu đế sao? Lời anh ấy vừa dứt thì chỉ thấy phía trước, hư ảnh vị đấu đế kia liền cùng với bồ đề cổ thụ giao chiến. Trận chiến giữa cả hai làm cả mảng thiên địa rộng lớn như sụp đổ. Tuy nhiên, đang trong lúc hai bên giao chiến thì bất ngờ lại có thêm một vị đấu đế nữa xuất hiện, trợ giúp bồ đề cổ thụ đánh bại hắc bào thần bí. Đến đây, hư ảnh hắc bào đấu đế giữa không gian kia biến mất, một luồng khí đen tà ác từ người ông ta bay ra, rồi liền dung nhập vào bồ đề cổ thụ. Khi hình ảnh này chấm dứt, giữa không trung xuất hiện một luồng sáng rồi chậm rãi dung nhập vào mi tâm Tiêu Viêm rồi mới tiêu thất. Nhất thời, khi ánh sáng đi vào, Tiêu Viêm liền nhận được rất nhiều thông tin về bồ đề cổ thụ và lý do lúc trước cuộc chiến giữa nó và vị hắc bào đấu đế diễn ra. Hít sâu một hơi, Tiêu Viêm thanh âm liền vang lên hỏi, ngươi muốn ta giúp ngươi khu trừ linh trí tà ác của vị đấu đế kia để lại sao? Đáp lại, cây cổ thụ kia liền lay động như đồng ý với lời Tiêu Viêm nói. Tuy nhiên, sức Tiêu Viêm sao có thể? Anh ấy nhìn nó buồn bã nói, ngươi quá xem trọng ta rồi, thứ mà cường giả đấu đế để lại, sao ta có thể giải quyết chứ? Lời này của Tiêu Viêm vừa dứt, một ngọn lửa và một hạt bồ đề tử đột nhiên bay ra, sau đó ngọn lửa kia liền thiêu đốt bồ đề tử rồi luyện hóa nó. Cuối cùng, khi bồ đề tử tan biến, một vệt ánh sáng màu vàng liền chảy vào bồ đề cổ thụ. Đến đây, Tiêu Viêm đã hiểu ý, anh ấy liền cất tiếng hỏi, dùng bồ đề tử để khu trừ những cảm xúc đó sao? Chỉ một viên bồ đề tử không tinh khiết này là có thể giúp ngươi phải không? Thanh âm vừa vang lên, bồ đề cổ thụ lay động, 24 hạt bồ đề tử trong nháy mắt đã rơi xuống và được Tiêu Viêm bắt lấy vào trong tay. Không chậm trễ, theo sự thúc giục của bồ đề cổ thụ, Tiêu Viêm liền bộc phát hỏa diễm trong tay. Ngay sau đó, anh ấy liền tiến hành luyện hóa bồ đề tử. Đến khi bồ đề tử được luyện hóa, ánh sáng vàng lại một lần nữa dung nhập vào bồ đề cổ thụ, tia hắc khí mà vị đấu đế kia để lại cũng theo đó mà biến mất một chút. Thế nhưng, chỉ luyện hóa một hạt thôi, vậy mà Tiêu Viêm đã thấm mệt định ngồi xuống nghỉ ngơi, ấy thế mà bồ đề cổ thụ đã liền lay động. Ngay sau đó, nó liền phóng ra một đạo ánh sáng xanh lục, hóa thành những chiếc lá bồ đề xếp chồng chất lên nhau, tạo ra một cái bồ đoàn, rồi đặt Tiêu Viêm ngồi lên đó. Chớp mắt, Tiêu Viêm liền cảm nhận được linh lực cùng năng lượng trong cơ thể mình đã tăng lên ngút trời. Không chậm trễ, anh ấy lại tiếp tục tiến hành luyện hóa bồ đề tử. Cứ như vậy, Tiêu Viêm ngồi tại chỗ tiến hành luyện hóa, mỗi khi thành công luyện hóa một viên, bồ đề cổ thụ lại càng thanh tỉnh, ánh sáng xanh từ trên thân cây chảy vào cơ thể Tiêu Viêm ngày càng nhiều, không ngừng gia tăng đấu khí cùng tinh thần trong cơ thể anh ấy. Chẳng biết thời gian đã trôi qua bao lâu, hạt bồ đề tử cuối cùng thứ 24 rốt cuộc cũng được luyện hóa xong. Chỉ thấy bồ đề cổ thụ lay động dữ dội, hắc khí ầm ầm bay ra bên ngoài. Ngay sau đó, từ trên thân cây từng luồng ánh sáng vàng chói mắt liền bao phủ cả mảnh không gian này. Nhìn nó, Tiêu Viêm lẩm bẩm hỏi, đã thanh tẩy hoàn toàn sao? Lời anh ấy vừa dứt thì một cành cây liền vươn dài rồi quấn nhẹ lấy anh ấy. Cảm nhận được sự vui sướng của bồ đề cổ thụ, Tiêu Viêm khẽ cười đáp, vậy là tốt rồi, chúc mừng ngươi. Nói xong, anh ấy đột nhiên lảo đảo rồi ngã nằm trên bồ đoàn xanh biếc mà bồ đề cổ thụ tạo ra. Nhìn thấy Tiêu Viêm như vậy, bồ đề cổ thụ đột nhiên phun ra một luồng ánh sáng xanh biếc vào cơ thể Tiêu Viêm, truyền năng lượng cho anh ấy. Sau đó, một luồng ánh sáng vàng tuôn ra, nó liền nâng cơ thể Tiêu Viêm lên giữa không trung, quanh người tỏa ra hào quang chói mắt, rồi bao phủ lấy anh ấy. Giờ khắc ấy, Tiêu Viêm cứ như là một pho tượng thần khổng lồ mà uy nghiêm. Cùng lúc, bên trong bồ đề cổ thụ, từng đạo thân ảnh đã rơi ra rồi ngã nhào. Khẽ lắc nhẹ cái đầu xua tan đi sự sợ hãi, một vài người thều thào nói, bồ đề cổ thụ thật đáng sợ. Nói rồi, ánh mắt từng người đột nhiên nhìn lên thì giật mình khi nhìn thấy hư ảnh phía trước mắt mình, đó lại là hư ảnh khổng lồ của Tiêu Viêm. Bất giác, một vài người hô lớn nói, Tiêu Viêm, là Tiêu Viêm. Lời vừa dứt, ánh mắt của tất cả mọi người lập tức đổ dồn vào hư ảnh khổng lồ đang lơ lửng trước mắt. Sau khắc ấy, hư ảnh kia liền khiến cho mọi người hô hấp trở nên dồn dập, tất cả bị hào quang chói mắt kia làm cho kinh tâm động phách. Thậm chí, Huân Nhi sợ Tiêu Viêm xảy ra chuyện gì, liền định ra tay thì Cổ Thanh Dương đã cản lại. Theo lời hắn, có vẻ như đây chính là cơ duyên của Tiêu Viêm. Cứ như vậy, mọi người đứng ở dưới hư ảnh khổng lồ lặng yên chờ đợi. Mặc dù vậy, cũng có không ít người phải cảm thấy ghen tị với nam chính. Nhìn Tiêu Viêm, Cửu Phượng lẩm bẩm, tại sao tên tiểu tử này lại có thể chiếm được tiên cơ như vậy? Bên cạnh hắn, Hồn Ngọc cũng nghiến răng nói, nếu sớm biết như thế này thì ta đã sử dụng ngọc giản không gian để gọi cường giả trong tộc đến đây. Lời vừa dứt,
Thấy Tiêu Viêm như vậy, hai tên Hồn Ngọc và Cửu Phượng rốt cuộc cũng không nhịn được nữa. Ngay lập tức, cả hai tên đã cùng nhau tiến về phía trước. Nhìn nhau một cái, sau đó chỉ thấy cả hai tên này bàn tay khẽ động, hai chưởng ấn như hủy thiên diệt địa trong nháy mắt đã liền tung ra, đánh về phía Tiêu Viêm cùng Bồ Đề Cổ Thụ. Cảm nhận nguy hiểm phía sau, Huân Nhi cùng mọi người giật mình quát: "Hồn Ngọc, các ngươi dám!" Lời vừa dứt, Huân Nhi cùng mọi người đồng thời đánh ra một chưởng ấn về phía hai tên Cửu Phượng và Hồn Ngọc. Đáng tiếc, bọn họ lại chẳng quan tâm. Bùng một tiếng, chỉ thấy phía xa, nơi chưởng ấn đánh vào Bồ Đề Cổ Thụ liền nổ tung. Từ trong cổ thụ cùng bộc phát ra luồng kinh lực kinh người, lập tức phản chấn ngược lại. Bụp một tiếng, Cửu Phượng và Hồn Ngọc lập tức bị chấn bay, trên miệng thổ huyết không đứng dậy nổi. Đến đây, Hồn Ngọc mới cằn giọng hầm hề nói: "Xem ra Bồ Đề Cổ Thụ đang bảo hộ cho hắn, ta đúng là gặp vận đen mà." Còn phía xa, Cổ Thanh Dương khẽ liếc nhìn Hồn Ngọc một cái, sau đó quay đầu lại nói: "Bồ Đề Cổ Thụ này tựa hồ đối với Tiêu Viêm rất có hảo cảm." "Đúng vậy, bây giờ chúng ta cũng không thể ra ngoài, không gian kia ta cũng không thể mở ra được, chỉ có thể đợi Tiêu Viêm ca ca tỉnh lại rồi tính tiếp." Nghe thế, Mị Độ Toa cũng lạnh giọng nói: "May mà ở đây sinh mệnh lực cực kỳ nồng đậm, chờ đợi một chút thời gian cũng không thành vấn đề gì. Chúng ta chờ đợi, trong thời gian này cảnh giác đám gia hỏa kia một chút." Lời này vừa dứt, tất cả chậm rãi gật đầu. Cứ như thế, thời gian thấm thoát qua đi, chẳng bao lâu sau, hư ảnh khổng lồ đang lơ lửng giữa không trung kia rốt cuộc cũng có dị động. Nhất thời, hào quang quanh người lại một lần nữa tỏa ra ánh sáng chói lóa. Sau đó, hư ảnh khổng lồ kia dần dần rung lên, cuối cùng hóa thành vô số dòng năng lượng màu vàng kim, rồi từ từ chảy xuôi vào cơ thể Tiêu Viêm đang ngồi khoanh chân lặng lẽ ở giữa hư không. Đến khi hào quang thu liễm hoàn toàn, thân hình Tiêu Viêm mới lộ rõ. Đồng thời, hai mắt anh ấy cũng từ từ mở ra, thân hình cứ thế nâng lên rồi chậm rãi đứng dậy. Sau lưng phù ấn hình bồ đề xuất hiện tỏa ra kim quang sáng ngời. Đến khi hai mắt hoàn toàn thức tỉnh, Tiêu Viêm với hào quang sáng chói sau lưng mới khẽ mỉm cười mọi người ở phía dưới. Cùng lúc đó, hai tiếng Huân Nhi khàn khàn không phải từ miệng Tiêu Viêm lại đột nhiên vang vọng khắp nơi này, khiến mọi người không khỏi giật mình. Tuy nhiên, sau khắc đó họ cũng chẳng quan tâm nhiều nữa. Nhìn Tiêu Viêm, ai ai trên gương mặt cũng hiện lên sự mừng rỡ. Còn mấy tên Hồn Ngọc và Cửu Phượng, bây giờ bọn hắn đã nhìn Tiêu Viêm với ánh mắt tràn đầy sát khí, hiển nhiên đã hận tới thấu xương. Phía xa, khi hào quang từ trên người Tiêu Viêm hoàn toàn thu liễm, anh ấy thân hình mới chậm rãi bay về phía mọi người. Thấy thế, tất cả vui mừng, Huân Nhi vội vã chạy tới, thanh âm vang lên hỏi: "Tiêu Viêm ca ca, không sao chứ?" Đáp lại, Tiêu Viêm chỉ khẽ lắc đầu rồi cười nhẹ. Sau đó, anh ấy đột nhiên xoay người rồi chắp quyền hướng về Bồ Đề Cổ Thụ nói: "Đa tạ." Nghe thế, từng chiếc lá bồ đề khẽ lay động như gật đầu đồng ý với Tiêu Viêm, khiến ở bên cạnh tất cả không khỏi kinh ngạc. Một lát sau, Cổ Thanh Dương mới vui vẻ hỏi: "Khí tức của ngươi dường như ta nhìn không thấu, hay là ngươi đã đột phá đến bán thánh rồi?" Nghe được câu hỏi này, Tiêu Viêm chỉ biết cười lắc đầu đáp: "Đâu có dễ dàng như vậy." Nói xong, anh ấy khẽ liếc mắt sang phía bên kia. Thấy đám người Hồn Ngọc trong mắt lộ ra sát ý, Tiêu Viêm lập tức nắm chặt lấy. Phía bên kia, Hồn Ngọc cùng Cửu Phượng cũng không ẩn giấu mà lạnh lùng tiến về phía trước, đồng thời trên miệng khẽ lẩm bẩm nói: "Tiểu tử này sau khi ra khỏi Bồ Đề Cổ Thụ thì dường như đã thay đổi hoàn toàn." Lời hắn vừa dứt thì từ trong Bồ Đề Cổ Thụ đột nhiên phát ra một mảnh quang hoa xanh biếc. Trong lúc mơ hồ, phảng phất có thứ gì đó sắp sửa bạo phát. Bụp một tiếng, từng luồng ánh sáng màu xanh bất ngờ từ cái cây kia đột nhiên bay ra. Nhìn thấy những điểm sáng này, mọi người giật mình thốt lên nói: "Bồ Đề Tử!" Dứt lời, không cần bảo nhau, tất cả đã liền lao lên tiến hành tranh đoạt Bồ Đề Tử. Và tất nhiên, đám người Hồn Ngọc cũng không thể đứng ngoài, tất cả lập tức lao lên. Thấy vậy, Tiêu Viêm khẽ cười lạnh một tiếng, bàn tay vẫy nhẹ một cái, vài điểm sáng màu xanh như nhận được triệu hồi, vụt một tiếng tránh thoát bàn tay của những người kia, chỉ vài cái chớp mắt đã bay vào trong tay. Bắt lấy số Bồ Đề Tử, Tiêu Viêm nghiêng đầu cười to một tiếng với Bồ Đề Cổ Thụ nói: "Đa tạ Bồ Đề huynh ban tặng." Nói xong, anh ấy liền vung tay, vài hạt Bồ Đề Tử đến trôi nổi ở trước mặt đám người Huân Nhi, Thải Lân, Cổ Thanh Dương cùng mọi người của phe mình. Đám người Hồn Ngọc và Cửu Phượng lạnh lùng nhìn về phía Tiêu Viêm đang phân phát Bồ Đề Tử, hồng mang chợt lóe lên trong mắt, lạnh giọng quát: "Tiêu Viêm, ngươi chán sống." Nghe vậy, Tiêu Viêm chợt bật cười nói: "Đạo lý sao? Chỉ sợ đây không phải suy nghĩ của ngươi, chẳng phải nắm đấm ai to thì người ấy được hay sao?" Lời vừa dứt, ánh mắt hai người Hồn Ngọc và Cửu Phượng liền lóe lên vẻ tức giận. Và liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 169 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!